facility. Đầu tiên tôi muốn gửi lời cảm ơn tới anh Danh, chủ nhà hàng tiếng Đích đã chuẩn bị vô cùng chu đáo cho tất cả mọi việc ở đây. Xin chúng ta gửi anh Thanh một tràng lên không ạ? Also, I'm very pleased to be able to talk to you tonight about project management. Và tôi cũng rất là vui lòng ở đây để chia sẻ với bạn về chủ đề mà tôi đã làm rất là nhiều năm, đó là quản lý dự án. And want to say that we look at projects that are very large, like the one that you saw here on the screen. Nếu chúng ta nhìn vào những dự án rất là lớn như là chúng ta vừa nhìn ở trên màn hình. But projects can be very small as well, as like building a playground. Có thể dự án có những dự án lớn, dự án nhỏ như là dự án là xây một khu vui chơi cho trẻ em chẳng hạn. So what we learned tonight will apply to all of those things, whether it's small or big. These principles apply. Vì vậy bất kể dự án của chúng ta là to hay nhỏ thì những cái nguyên tắc trong quản lý dự án mà chúng ta chia sẻ đây ngày hôm nay đều có thể áp dụng được. Real quickly, Dan, Mike wanted me to tell you about my background. Rất là nhanh thôi, tôi muốn chia sẻ về cái sự nghiệp của tôi. I had project management experience in a company, two different companies. One provided radiation monitoring detectors and systems for nuclear power plants. Tôi thì trong sự nghiệp tôi làm việc ở hai công ty. Công ty đầu tiên đó là công ty sản xuất ra những cái thiết bị để dò những cái phóng xạ ở trong các nhà máy hạt nhân. And another one provided the large vessels that are part of the reactors for naval vessels, the ones that can go under the Arctic for 6 months at a time. Yeah. Và một công ty thì công ty tôi là sản xuất những cái lò phản ứng cho những cái nhà máy hạt nhân. So for Vietnam, the use of project management is very important. Tôi nghĩ rằng ở Việt Nam quản lý dự án là một điều vô cùng quan trọng. The reason is because Vietnam is now the 9th largest economy in the entire world. Một lý do đó là Việt Nam đã trở thành đất nước đang phát triển nhanh thứ 9 trên thế giới. So it's growing so fast, and you see construction projects everywhere. Và đất các bạn đang phát triển rất nhanh, vì vậy các bạn thấy dự án xây dựng ở khắp mọi nơi. So it's very important to apply these principles. Vì vậy sẽ vô cùng quan trọng để có thể áp dụng những nguyên tắc cơ bản vào quản lý dự án. So I'm glad that you have an interest by being here tonight. You have an interest in seeing that. Và vì vậy tôi rất là vui khi thấy các bạn quan tâm đến chủ đề này và có mặt ở đây ngày hôm nay. So while learning about your culture before our visit, khi mà tôi nghiên cứu về nền văn hóa của các bạn trước khi chúng tôi đến đây, I came across this Vietnamese proverb. Và tôi đến với một câu thành ngữ của người Việt Nam như thế này. When eating a fruit, think of the person who planted the tree. Khi mà bạn ăn quả thì hãy nhớ đến người trồng cây. So, by doing something important and investing in it, whether you're the manager or a contributor, a team member, we leave something important, something lasting. Khi mà chúng tôi làm công tác quản lý dự án, có nghĩa là chúng tôi lên kế hoạch và tôi thực hiện những công việc nào đó, qua đó chúng tôi tạo ra những thành quả, những sản phẩm, và những thành quả sản phẩm đó sẽ tồn tại lâu dài. So we leave a legacy that has favor and benefit to people in generations to come. Vì vậy chúng tôi hoàn thành những cái dự án đó có những cái lợi ích, có những cái ích lợi cho rất là nhiều thế hệ. I will show you some examples of projects that are like that for Vietnam. Tôi sẽ chia sẻ một số những cái dự án sẽ có tác động lâu dài đến cuộc sống của người Việt Nam. This is obviously a solar panel project that provides electrical power for large areas. Đây là những dự án điện mặt trời, những cái dự án cung cấp năng lượng sạch cho Việt Nam. This is a project that is in progress and will take many years. Đây là cái dự án metro ở Hồ Chí Minh, cái dự án mà đã được tiến hành rất nhiều năm rồi. And this is a hydroponic project. There are many of these in Vietnam. Và đây là những dự án trồng rau trong nhà kính. So once again, whether you're the manager overall of it or somebody that's working on the project, you can take great pride
in knowing that you did something like this or whatever the project. Khi bạn là một người quản lý dự án hay bạn là một thành viên trong một cái dự án nào đó thì bạn luôn có thể tự hào về công việc của mình làm, vì bạn đang thực hiện những công việc sẽ có lợi ích lâu dài. So we've already seen that managing a project is a very complex task. Thực sự quản lý một dự án đó là một công việc vô cùng phức tạp. It takes two things. It takes the skill of a project manager, but it also takes paying attention to the right things. Khi bạn quản lý dự án thì bạn cần hai điều. Thứ nhất đó là kỹ năng của người quản lý dự án, và thứ hai đó là khả năng tập trung vào những điều quan trọng. So that's what I'm going to talk about tonight. Và đây là điều mà tôi sẽ chia sẻ với bạn ngày hôm nay. We're going to discuss the challenges of being a project, working on a project, and also talk about some of the benefits of that. Chúng ta sẽ nói về những cái thách thức nếu bạn thực hiện những dự án, nhưng cũng nói về những cái lợi ích nếu chúng ta thực hiện dự án thành công nữa. I'm also going to talk about the mistakes not to make. Và tôi cũng sẽ nói về những cái lỗi mà chúng ta không nên mắc. Project management has been around since 1950s. Khái niệm về quản lý dự án phức tạp thì đã có từ những năm 1950. The principles of project management have not changed very much. Dù công nghệ có thay đổi nhưng mà những nguyên tắc trong vấn đề quản lý dự án thì không hề thay đổi. What has changed is the technology that is used to do the tasks of project management. Cái sự thay đổi chỉ là những cái công nghệ được sử dụng để thực hiện những công việc mà thôi, còn nguyên tắc để thực hiện dự án thì không thay đổi. So in Vietnam today, there's many projects that are construction related. Ở Việt Nam thì có rất là nhiều những dự án xây dựng. So many of those take many years to complete, of course. Có rất nhiều những dự án thì cần nhiều năm để hoàn thành. So no matter the size of the project, big or small, bất kể cái kích thước của cái dự án đó như thế nào, nhỏ hay là lớn, they have at least three things in common. Tất cả dự án thì đều có 3 điều giống nhau. So it has a desired start and end date. Có thời điểm bắt đầu và thời điểm kết thúc. It has a clearly defined goal or deliverable. Có những mục tiêu rõ ràng và những cái điều cần phải đạt được. And it also competes with other projects or activities for the resources that are needed. Và những dự án thì cần phải cạnh tranh lẫn nhau để có những nguồn tài nguyên và đưa ra những chất lượng tốt hơn những dự án khác. So in Ho Chi Minh City today, that is the most difficult thing for construction projects. Và Hồ Chí Minh ngày hôm nay có thể đây là một cái điều khó nhất ở trong cái lĩnh vực xây dựng. All of those projects are trying to pull from the same pool of skilled construction workers. Vì tất cả các công ty thì đều có kỹ năng về xây dựng, nhưng phải họ làm sao để có thể lấy được nguồn tài nguyên và thực hiện dự án thì đó là họ phải cạnh tranh với những công ty khác. So as project managers and members, we have the challenge of making sure that we accomplish three objectives. Và khi bạn là một người quản lý dự án thì bạn cần chắc chắn là bạn đạt được 3 mục tiêu. We want to produce the outcome that the customer wants. Chúng ta cần phải đưa ra những cái kết quả của dự án mà những người khách hàng họ muốn nhận. And we want to accomplish that within a fixed budget. Và chúng ta muốn thực hiện những dự án hoàn thành trong một ngân sách giới hạn. And we want to do it according to the schedule that we establish up front. Và chúng ta muốn hoàn thành những dự án trong kế hoạch đã đề ra. The Harvard Business Review has done a study of projects and found that only of all the projects they looked at, only 40% finish and are able to meet all of these constraints. Và kể cả Mỹ là chúng tôi đưa ra những nghiên cứu thống kê về những cái dự án thì chỉ có 40% dự án có thể đạt được cả 3 mục đích, đó là chất lượng tốt, đó là dưới ngân sách và trong kế hoạch. So it is very challenging to be able to do what you set out to do in the beginning. Vì vậy sẽ rất là thách thức để bạn thực hiện những cái điều mà bạn đã lên kế hoạch để thực hiện. If you want to, if you're asking yourself which one of these three is the most important, I can tell you from my experience that the outcome and doing what they ask for is the most important. Nếu các bạn hỏi tôi rằng là trong 3 thành tố này thì thành tố nào thành tố quan trọng nhất, thì tôi dựa kinh nghiệm của tôi thì tôi nói rằng đó là thành tố kết quả cái dự án của bạn, có là cái chất lượng dự án, khách hàng có muốn nhận dự án đó hay không, thì đó là điều quan trọng nhất.
I know this from personal experience because of a project I was working on for a nuclear power plant. Tôi có một ví dụ khi mà tôi thực hiện một dự án ở trong một nhà máy điện hạt nhân. We were working on that project and we started to have problems with manufacturing and it took longer than we expected. Chúng tôi đã thực hiện dự án đó và trong quá trình sản xuất những cái động cơ, những cái lò phản ứng thì quá trình đó nhiều hơn, dài hơn chúng tôi mong đợi. Our customer who is paying the bills and paying us was threatening to cancel the contract and withhold the money. Thì những cái nhà đầu tư thì họ đã nói với chúng tôi và đe dọa chúng tôi rằng là họ sẽ dừng dự án và lấy lại tiền. So I met with the people on our team and devised a plan where we could try to recover some of that schedule. Và chúng tôi đã ngồi lại trong một nhóm và đã lên một kế hoạch dự phòng, kế hoạch khác. And I went and met with the customer and described our problems to him and what our plan was to complete. Và chúng tôi đã đến gặp khách hàng đó và với một kế hoạch khác và kế hoạch mà chúng tôi sẽ hoàn thành dự án cho họ. He was pleased that we had worked out a plan to do it and he agreed to complete to pay us if we will finish the project, and we did. Và ông ấy vẫn muốn thử dự án và ông đồng ý rằng là nếu mà chúng tôi có thể hoàn thành dự án tốt và đúng chất lượng thì ông ấy vẫn sẽ tiếp tục đầu tư tiền. So here's a very important tip from that. If you do not meet the customer's expectation for the delivery, you will lose your reputation. It will damage your reputation. Và đây là một điều tôi muốn chia sẻ, đó là nếu mà bạn không có khả năng đưa ra được những sản phẩm chất lượng như bạn đã cam kết thì bạn sẽ hủy hoại cái danh tiếng của mình. So there are many keys to the success of conducting a project, and we're going to look at those. Và có rất là nhiều những cái thành tố có thể giúp bạn có thể hoàn thành dự án thành công và chúng ta sẽ nhìn những cái thành tố này. So we will look at the things where a project manager should put their energy and time on. Chúng ta sẽ nhìn vào những cái điều quan trọng mà những người quản lý dự án thì cần phải tập trung vào. So this is, I want to show this example of a project that is a very recognizable landmark. Tôi muốn chia sẻ về một dự án mà cái dự án này thì vô cùng nổi bật và có thể là khi mọi người nhìn đây mọi người đều biết đó là dự án nào. Is it recognized by everyone? Các bạn có nhận ra dự án này không ạ? Sydney Opera House, of course. Đây là công trình nhà hát opera Sydney ở Australia. So even though it is recognized worldwide for its amazing architecture, mặc dù dự án này thì được nhận ra trên toàn thế giới bởi sự cái kiến trúc đẹp đẽ của nó. As a project meeting schedule and budget, it is the most disastrous in history. Nhưng mà với góc nhìn của những người quản lý dự án như chúng tôi thì đây là một thảm họa về dự án. It was scheduled to last 4 years and it took 14 years to build. Dự án này thì ban đầu tiên lên kế hoạch là hoàn thành trong 4 năm nhưng thực sự đã kéo dài đến 14 năm. It was scheduled, or they thought it would cost $7 million Australian dollars in the beginning, and it cost 107 Australian dollars. Ban đầu tiên cái ngân sách dự án này đó là 7 triệu đô la Úc nhưng mà cuối cùng đã lên tới con số là 107 triệu đô la Úc. That was very bad. Thực sự ở đây là rất là tệ. There were two main reasons why that for the bad result. Có hai lý do cho một kết quả tồi tệ của dự án này. The goals and objectives were not established at the beginning of the project. Có nghĩa là mục tiêu và những cái điều mà dự án cần đạt được thì đã không được trình bày rõ ràng khi mới bắt đầu dự án. The city government had asked something of an architect, but they did not give him any parameters other than we want it to look pretty. Cái hội đồng thành phố Sydney thì nói với nhà kiến trúc sư rằng đó là chúng tôi thực hiện dự án này nhưng không nói rõ là muốn thực hiện điều gì, họ chỉ nói là làm cái gì thật đẹp là được. So because of all those problems, they never used that architect again. It destroyed that relationship. Nhưng mà vì là không có rõ ràng như thế và dự án thất bại thảm hại như vậy nên là cái người kiến trúc sư này thì không được có việc nữa, tại vì là mối quan hệ của hai người của hội đồng thành phố và người kiến trúc sư này đã bị đổ vỡ rồi, và người kiến trúc này thì cũng đã tổn hại danh tiếng.
So it is very important that the desired goal be established and understood by both the customer and the company doing the project. Vì vậy khi bạn thực hiện một dự án thì một điều vô cùng quan trọng đó là thiết lập một mục tiêu rõ ràng ngay từ ban đầu, và mục tiêu này được hiểu rõ cả bên đầu tư, nhà đầu tư cũng như là bên thực hiện dự án. And whether it's a big project or a small project, it is most important that that is documented in writing. Bất kể dự án nhỏ hay là lớn thì một điều vô cùng quan trọng đó là dự án đó những cái điều cam kết cần phải viết ra giấy và ký. From your own experience, you can probably confirm that verbal agreements are sometimes forgotten. Từ kinh nghiệm các bạn thì các bạn có thể có một vài kinh nghiệm rằng đó là những lời cam kết bằng miệng thì sẽ rất là dễ quên và chúng ta có thể đã làm điều đó. So don't ever settle for verbal agreements. Vì vậy là trong khi mà thực hiện dự án hay những công việc quan trọng thì không bao giờ lời hứa bằng miệng cả. Another very important thing for conducting a project is the communication. Một trong những điều vô cùng quan trọng trong việc thực hiện những dự án hay những công việc cùng nhau đó là sự giao tiếp. Especially between the project manager and the team. Một điều đặc biệt đó là giữa người quản lý dự án và những cái thành viên của dự án. I'm going to come back to this, but I want to mention that poor communication contributes is the cause of problems in 30% of projects. Tôi sẽ quay lại slide này, nhưng tôi muốn nhấn mạnh đó là nếu mà trong những dự án mà không có sự giao tiếp tốt thì nó sẽ chiếm đến 30% cái tỷ lệ dẫn đến dự án thất bại. So this is an area that we want to focus on if we're doing a project. Và vì vậy đây là một lĩnh vực chúng ta cần phải tập trung nếu chúng ta thực hiện những dự án cùng nhau. So this is a humorous example of what can happen when communication doesn't match up. Đây có thể là một ví dụ rất là buồn cười khi mà không có được sự giao tiếp tốt hai bên và hai bên đã lệch nhau. So it's very important that information, especially about design changes, be communicated to everybody that's needed on a team. Vì vậy sự giao tiếp cần phải có những cái kênh thông tin được truyền đi giữa tất cả các bên liên quan ở trong dự án. And unfortunately, poor communication can have tragic consequences. Và thực sự những cái sự giao tiếp không rõ ràng hay không minh bạch thì có thể dẫn đến những cái thảm họa. So you saw a video of one of the space launches earlier of the Apollo. Các bạn đã thấy cái video khi mà họ phóng con tàu Apollo 11 để họ thám hiểm mặt trăng. This is the launch of the Space Shuttle Challenger. Đây là vụ phóng tàu con thoi Challenger, người thách thức. And unfortunately, it exploded just a little over a minute into its launch. Và một cái thảm họa đã xảy ra đó là con tàu này đã nổ tung sau hơn 1 phút phóng. Yeah, that was in 1986. Cái sự việc này xảy ra vào năm 1986. When something like this happens, a very exhaustive investigation is conducted. Khi mà những cái thảm họa này xảy ra thì đã có những cuộc điều tra chuyên sâu. So the specific cause of that explosion was due to a poorly functioning O-ring and cool weather at launch. Cái thảm họa này xảy ra vì có hai cái vấn đề. Vấn đề đầu tiên đó là một cái cấu kiện ở trong hình chữ O ở trong tên lửa, và thứ hai đó là hệ thống lặp lại khi mà phóng. So what is unfortunate is that the launch team went ahead with the launch, even though engineers had found some flaws in that O-ring. Thì cái thảm họa này xảy ra đó là cái bộ phận những kỹ sư phóng tên lửa họ muốn đạt được kế hoạch phóng bằng được, và vì vậy họ bỏ qua những cái lời cảnh báo của những cái người kỹ sư thiết kế khi họ phát hiện ra một bộ phận đang có vấn đề và hệ thống lặp lại có vấn đề. But that communication about the problems never was transmitted up to the necessary people. Nhưng sự bất đồng này và những cái vấn đề mà đội kỹ sư thiết kế họ phát hiện ra thì không bao giờ đi lên được tới nơi của những người ra quyết định. Had that information gotten up, they would have delayed the launch. Nếu mà những sự lo lắng này mà được đưa đến những người có thẩm quyền quyết định thì có thể họ sẽ hoãn cái cuộc phóng này lại. So the reason to look at this example is to focus on effective channels of communication.
Thì tôi muốn chia sẻ ví dụ này vì tôi muốn nói rằng là khi bạn thực hiện dự án thì các bạn cần phải thực hiện những cái kênh giao tiếp một cách hiệu quả và rõ ràng. If you have not provided for a good flow of information, then problems like this can happen. Nếu bạn không có đưa ra những kênh giao tiếp cách rõ ràng để thông tin được truyền đi một cách nhanh chóng và rõ ràng thì có thể những cái thảm họa về dự án sẽ xảy ra như thế này. So, as we talk about communication, this is a very simple diagram of the three major methods. Nếu các bạn nói về giao tiếp thì đây tôi đưa ra một cái bảng có 3 phương pháp giao tiếp rất là cơ bản. But some people don't check their emails very often. Nhưng một vài người thì họ không có thích kiểm tra email. Some people don't like to talk on the phone. Một vài người thì không thích nói chuyện qua điện thoại. So you have to find a method of communication that is best. Vì vậy bạn cần tìm ra một cái cách thức liên lạc và truyền thông như nào mà phù hợp cho tất cả mọi người. So, in the case of making design changes or any changes that occur, it is best to have personal face-to-face communication. Một kinh nghiệm đó là nếu có những thay đổi cần thiết nào và quan trọng nào cần diễn ra thì cách giao tiếp nhất đó là gặp đối mặt. So that is the most effective means. It has proven to be most effective means. But routine communication can be by these other two methods, by phone or email. Thì giao tiếp mặt đối mặt gặp trực tiếp đó là phương pháp truyền thông tin và có thể tạo ra thuyết phục hiệu quả nhất đã được chứng minh. Nhưng 3 cái ví dụ trên này đó là qua email hay qua điện thoại thì cũng đã được thường xuyên trong việc ngày nay. In recent years, video conferencing has become a very good method of communication. Gần đây thì giao tiếp qua video ở trên máy vi tính hay điện thoại thì cũng đã trở nên vô cùng quan trọng. Is the term virtual meetings? Có nghĩa là giao tiếp thực tế ảo. So, but those are still not as effective as face-to-face, sitting doing it in person. Nhưng vô cùng quan trọng đó là mặt đối mặt. I have another example of how you can overcome communication difficulties. Tôi có một ví dụ khác về cái cách mà bạn có thể vượt qua những cái khó khăn trong vấn đề giao tiếp ở trong công việc. On one of my projects, one of our team members was not communicating back frequently. Trong một dự án, tôi gặp một vấn đề khi một người đồng nghiệp của tôi khi mà tôi đưa ra thông tin thì ông ấy không có phản hồi lại một cách thường xuyên. This happened over a long period of time, and I finally had to ask that we meet face to face. Và cái việc này xảy ra rất là nhiều lần, vì vậy thì là tôi đã quyết định cuối cùng đó là chúng tôi cần phải gặp gỡ mặt đối mặt. When I did meet with him, I established a relationship and asked about his family and asked about what he does and got some common ground between us. Khi tôi gặp người đó thì tôi đã hỏi thăm về gia đình, hỏi thăm về công việc và chúng tôi cố gắng tìm kiếm cái điểm chung giữa hai người. I wanted him to know that I cared about him as much as I care about the project. I want to see what is going on in his life. Tôi muốn đưa ra một thông điệp rằng đó là tôi quan tâm đến anh ấy, đến cuộc sống anh ấy, cũng giống như là cái việc tôi quan tâm đến dự án, và tôi muốn biết rằng là cuộc sống ấy đang như thế nào. And once I did, and we got a chance to talk about communication, I understood why he was hesitant. Vì khi mà tôi dành ra để trò chuyện anh ấy và hiểu anh ấy thì tôi đã biết rằng cái lý do mà anh ấy chần chừ giao tiếp với tôi là gì. He did not have a high level of trust because he did not know me. Người đó thì không có được sự tin tưởng cao vào tôi, vì chúng tôi không giao tiếp thường xuyên. So by having that meeting and getting to know each other, he was able to establish some trust. We established trust back and forth. So that solved that communication problem. Và vì tôi đã gặp anh ấy một cách trực tiếp, trò chuyện thẳng thắn và quan tâm, vì vậy là chúng tôi đã hiểu nhau hơn và chúng ta xây dựng được sự tin tưởng, và sau đó thì chúng tôi đã giao tiếp trong dự án một cách dễ dàng hơn. Another important thing for project management is the planning step. Một trong những bước vô cùng quan trọng của quản lý dự án đó là lên kế hoạch. You don't have to read this slide. Bạn không phải đọc cái slide này. This is just to show some of the things that have to be considered when you're starting. Chúng tôi muốn chia sẻ một vài điều quan trọng để các bạn quan tâm khi bạn bắt đầu một dự án nào đó cụ thể. It is important to spend the time up front planning for the things that must be done in the project. Vô cùng quan trọng đó là bạn dành những cái lượng thời gian cần thiết để lên kế hoạch cho những cái điều bạn sẽ thực hiện ở trong dự án. Too many times, the manager of a project will not give this enough time. Rất nhiều trường hợp là những cái người quản lý dự án họ
rất là vội vàng để bắt đầu mà họ không dành đủ thời gian để chuẩn bị. And the main reason for that is there's always a lot of pressure to start the work. Một trong những lý do để làm việc đó là cái áp lực phải bắt đầu công việc ngay lập tức. But if we don't do this step right, we could be working on the wrong things. Nhưng nếu mà chúng ta không có lên kế hoạch tốt thì có thể chúng ta cố gắng làm việc nhưng đã làm những công việc không đúng và làm công việc sai. So we don't have enough time today to talk about all of the parts of the planning process, but I'm going to talk about three that are very important. Chúng ta không có thời gian để nói về tất cả những cái chi tiết về quản lý dự án, nhưng mà tôi sẽ nói về 3 điều vô cùng quan trọng mà chúng ta cần thực hiện. If these are not done well, then the project is likely to have problems. Nếu 3 cái điều này mà không được thực hiện tốt thì những dự án mà chúng ta thực hiện thường sẽ xảy ra những vấn đề. The first of these is to identify the resources needed for the project. Điều đầu tiên đó là chúng ta cần phải xác định được những cái nguồn tài nguyên, những cái điều mà chúng ta cần có trước khi thực hiện dự án. It is critical when you try to identify the resources that you establish a commitment from the people that are going to provide those. Điều đầu tiên chúng ta cần phải xem chúng ta cần những cái nguồn tài nguyên nào và sau đó cái sự cam kết của những người đầu tư xem họ có sẵn sàng cung cấp cho chúng ta những nguồn tài nguyên đó hay không. We must have complete confidence that the company or the provider of the service will meet our request. Chúng ta cần có được sự đảm bảo chắc chắn rằng đó là những nhà đầu tư, những cái công ty họ mong muốn thực hiện dự án, họ cung cấp được những cái vật liệu và những cái nguồn tài nguyên chúng ta cần để thực hiện dự án. This step must not be overlooked. Những cái điều này thì không được bỏ quên. A simple example in erecting a building is that we're going to need materials, tools and equipment, and also the people to do it. Ví dụ như là nếu chúng ta xây dựng một công trình thì chúng ta cần vật liệu, cần máy móc và cần nhân công. If you've got the materials and the tools, but the workers don't show up because they're on another project, then you're going to not finish on time. Ví dụ như là nếu bạn có vật liệu, nếu bạn có những cái máy móc nhưng bạn không có người công nhân vì họ làm ở những công trình khác thì dự án của bạn không thể hoàn thành đúng thời gian được. So, again, I said I would mention how we learn from mistakes. Tôi muốn chia sẻ một điều đó là tôi chia sẻ điều này vì các bạn biết được rằng là chúng tôi học hỏi từ những thất bại. I made a mistake on a project that involved radiation detectors. Tôi cũng đã mắc một lỗi lầm ở trong một dự án khi chúng tôi thiết kế những cái thiết bị dò phóng xạ. Our company provided an entire system that involved the radiation detectors in the nuclear plant. Công ty của chúng tôi làm việc để có thể sản xuất ra những cái thiết bị dò những cái phóng xạ ở trong các nhà máy hạt nhân. And those detectors communicated through software to computers and control monitors in the control room. Và những cái thiết bị này thì làm việc với máy tính qua cái bộ điều khiển. So we were going to need to produce three things: the detectors, the software, and the computers and control systems. Và chúng tôi cần tìm kiếm, cần xây dựng 3 điều. Thứ nhất là thiết bị dò, thứ hai đó là máy tính, thứ ba đó là cái thiết bị điều khiển. Our manufacturing department had not made this particular detector before, but they promised me they could do it. Thì cái công ty nhà thầu mà chúng tôi đặt hàng, họ chưa có hoàn thành được, họ chưa có thực hiện cái máy dò phóng xạ đó bao giờ, nhưng mà họ lại hứa chúng tôi rằng họ có thể thực hiện được. And halfway through the project schedule, they discovered and admitted they cannot produce the detector that we needed. Và khi mà tôi thực hiện được nửa dự án rồi thì cái công ty đó thì họ thừa nhận rằng đó là họ không thể thực hiện việc cung cấp cái máy dò hạt nhân của tôi được. So I had to delay the project to be able to go outside and buy from another source the detectors that we needed. Và vì vậy chúng tôi phải đưa ra quyết định đó là chúng tôi phải đi ra bên ngoài và mua những cái thiết bị dò khác ở các công ty khác. So here's what I should have done. Và đây là điều mà tôi nên làm trước khi bắt đầu. When the manufacturing manager told me that they had not made those before, I should have gone out to find an alternate source in case they fall through. Thì khi mà cái đơn vị kia nói rằng họ không thể cung cấp thì tôi cần phải bước ra ngoài và tìm kiếm một đơn vị khác, nhưng mà tôi cũng cần chắc chắn rằng đó là đơn vị đó làm được, hoặc nếu không tôi phải có một phương án thay thế khác.
And that way, once we discovered if they couldn't, I could immediately go to that source. Nếu mà trong trường hợp tương lai, nếu mà tôi phát hiện rằng một đơn vị nào không gấp được thì tôi có ngay một phương án lựa chọn thứ hai. So that would be, on my part, if I had done that in advance, that would be something proactive instead of reactive. Và vì vậy nếu mà thay vì chỉ tin tưởng một đơn vị cung cấp nhưng mà tôi chọn, nhưng mà tôi có phương án dự phòng, thì lúc đó trạng thái của tôi luôn luôn là trạng thái phòng ngự chủ động chứ không phải là phản ứng thụ động nữa. When you're in a reactive mode, it's always going to slow down the project. Nếu bạn luôn luôn ở trong trạng thái phản ứng với vấn đề một cách thụ động thì luôn bạn sẽ bối rối và sẽ làm chậm công việc. The second important aspect of planning a project is to develop a schedule. Điều thứ hai mà chúng ta cần quan tâm khi thực hiện dự án đó là lên những cái lịch trình kế hoạch thời gian. To do this correctly, you need to pull together all of the people that can help you think of all of the activities that are going to have to take place. Để làm việc này thì các bạn cần phải tập hợp một cái đội ngũ những cái người liên quan dự án và những cái người có thể xây dựng được dòng công việc và dòng thời gian cần thực hiện để có thể hoàn thành dự án. So using a process we call brainstorming, you can use the collective talents of all those people. Ở Mỹ thì có một cái từ mà tôi thực hiện là brainstorming, có nghĩa là tập hợp các ý tưởng. Khi bạn có thể tập hợp được tài năng và kinh nghiệm của mọi người để có thể ra một cách tốt nhất, thì đó là cách ở Mỹ chúng tôi thực hiện. If you do it in that manner, you can have confidence that you have thought of everything, because one person cannot think of everything. Nếu các bạn làm công việc tập hợp ý tưởng này tốt thì các bạn có thể ra được kế hoạch tốt nhất. Một cái sự thật đó là một người thì không thể nào ra kế hoạch tốt nhất được, vì một người không thể nghĩ về tất cả mọi điều được. So I'm not going to go into detail now, but another factor is which activities are dependent on others. Tôi sẽ không đi vào chi tiết, nhưng khi bạn lập một kế hoạch dòng thời gian này thì có một khái niệm đó là bạn cần phải xác định rõ là công việc nào phụ thuộc công việc nào, có nghĩa là công việc này cần phải hoàn thành mới bắt đầu được công việc kia. Many times there will be reasons for a delay in a project. Rất nhiều lý do để có thể trì hoãn một cái dự án. We missed an original estimate because we didn't think properly about what that activity was going to take. Chúng ta sẽ phải dừng công việc lại khi mà chúng ta hoặc là chậm khi chúng ta không nghĩ đến tất cả những bước đi cần thiết để thực hiện dự án từ khi bắt đầu. In Ho Chi Minh City, one factor that affects the projects obviously is the weather. Ở Hồ Chí Minh thì một trong những thành tố có thể ảnh hưởng dự án đó là thời tiết. If the rainy season is longer than expected, then construction delays are going to happen. Giả sử như là nếu mà mùa mưa kéo dài hơn dự kiến thì có thể dẫn đến việc trì hoãn dự án. But most of the time, when a project is delayed on schedule, it is because someone changed the design. Nhưng phần lớn trường hợp dự án sẽ thay đổi kế hoạch, thay đổi thời gian vì có cái sự thay đổi thiết kế. We spoke about the Sydney Opera House and how it started because there was not an agreement on the scope. Chúng ta nói về cái thảm họa của nhà hát opera Sydney vì ngay từ thời điểm bắt đầu thì họ không đồng ý được với nhau về cái kích thước và quy mô của cái nhà hát này. And even when they did, they continued for about 4 years, and then the city government changed their mind and wanted 4 venues instead of 2. Kể cả khi dự án này bắt đầu được 4 năm rồi, dự án dự kiến là 4 năm, khi bắt đầu 4 năm rồi thì cái hội đồng thành phố Australia ở Sydney, Australia đã thay đổi rằng là ban đầu tiên họ chỉ muốn có 2 sảnh hát opera thôi, bây giờ họ muốn có đến 4 sảnh. So this caused even more cost and more schedule delays. Vì cái sự thay đổi này, vì vậy dẫn đến là chi phí cao hơn và hơn nữa là thời gian làm cần phải nhiều hơn. Anytime that there's going to be a design change in a project, there's going to be extra cost and extra delays. Bất cứ lúc nào mà cái sự thay đổi thiết kế bắt đầu diễn ra thì sẽ cần thêm chi phí và cần thêm thời gian để thực hiện. There's no such thing as a simple change. Không có cái điều nào mà chúng tôi gọi là một sự thay đổi nhỏ hay đơn giản cả. And so for the project manager and the project team, it's extremely important that the customer recognize what the impact is. Và vì vậy khi bạn làm quản lý dự án hay ban thực hiện công việc thì cần phải trao đổi rõ ràng với những khách hàng rằng đó là
nếu bạn thay đổi thì sẽ dẫn đến những cái tác động nhất định. So another important part of planning a project is building a team. Một điều vô cùng quan trọng trong quản lý dự án đó là xây dựng những cái đội nhóm để làm việc. We did a session, a complete session on building a successful team. Chúng tôi đã cùng trò chuyện đây và cô Kim đã chia sẻ về việc xây dựng một đội ngũ thành công là như thế nào. One example I'd like to give you of a project we did. Tôi muốn chia sẻ bạn về một ví dụ mà chúng tôi đã thực hiện. The company I was working for was asked to put together a solution for the commercial nuclear industry in the U.S. Lúc đó thì công ty của tôi đưa ra một cái kế hoạch cho tôi, đó là tập hợp những người nhà khoa học và những cái người kỹ thuật để có thể đưa ra một giải pháp an toàn cho các phương án xây dựng các nhà máy điện hạt nhân ở Mỹ. And this was to address the accident that happened at 3 Mile Island in 1979. Vì ở Mỹ thì có một cái sự rò rỉ hạt nhân đã xảy ra một cái nhà máy, vì vậy là chính phủ bắt đầu bất an về các nhà máy hạt điện hạt nhân. I was asked as the project manager to pull together the efforts of 24 different companies to help contribute on this solution. Và tôi thì đã là chủ dự án trong cái việc đó là tôi tập hợp 24 công ty điện hạt nhân ở Mỹ lại để chúng tôi làm việc cùng nhau để xây dựng một cái giải pháp an toàn để trình chính phủ. So in doing that, what I did was meet with each one of these companies that won their particular portion. Và cái việc tôi cần phải làm đó là gặp gỡ 24 công ty đó và yêu cầu mỗi một công ty thì đóng góp người và nhân lực để cùng thực hiện. And I wanted to make sure face to face that they understood the role and what they were going to be contributing. Và tôi trò chuyện họ để họ biết chắc chắn rằng đó là cái vai trò của họ trong cái dự án này và cái điều mà họ cần phải cung cấp và đóng góp. And one of the things that helped was that this was very important to the commercial nuclear industry in the U.S. Và vì cái dự án này, cái việc đệ trình chính phủ để chính phủ tiếp tục cho phép sản xuất điện hạt nhân thì nó ảnh hưởng đến toàn ngành điện hạt nhân ở nước Mỹ. So we made sure that they all understood the goal and the purpose for the project. Vì vậy chúng tôi chắc chắn chắc chắn rằng là họ hiểu được cái mục tiêu và những cái điều cần đạt được trong dự án này. It would have very great benefit for the industry in the U.S. Và vì khi thực hiện dự án này tốt thì chính phủ sẽ cho phép thực hiện dự án điện hạt nhân và sẽ có được lợi ích cho tất cả công ty điện hạt nhân ở Mỹ. So if any one of those members functioned or did not produce what they were supposed to, it would affect the whole team. Vì vậy ở trong dự án này, nếu mà một cái đơn vị, một công ty mà không làm việc tốt và không đưa ra những cam kết của họ thì sẽ ảnh hưởng đến toàn đội của chúng tôi. So I have a very important tip for when you're forming a team. Make sure that everybody that you are going to have on that team understand and believe in the goal of the project. Vì vậy tôi có một chia sẻ với các bạn, những bạn nào đang mong muốn lập một đội nhóm để làm việc, đó là cần phải chắc chắn được rằng là mỗi thành viên trong nhóm các bạn hiểu được cái tầm nhìn và hiểu được mục tiêu và kế hoạch của bạn. Very simply, it's trying to understand why we are doing something. Một điều vô cùng quan trọng đó là cần giúp cho mọi người hiểu được câu hỏi và trả lời câu hỏi tại sao chúng ta đang làm việc chúng ta đang làm. Another important part and final part I'll talk about today is once you have a project underway, that you want to make sure you're tracking the progress. Tôi muốn chia sẻ thêm một điều nữa, đó là nếu bạn thực hiện dự án thì một điều vô cùng quan trọng bạn cần phải thực hiện đó là theo dõi tiến độ và chất lượng công việc của dự án. Experience has taught us that the most effective way there is to also do this in person. Kinh nghiệm đã chỉ ra chúng tôi rằng là cái cách kiểm tra chất lượng của dự án tốt nhất đó là làm việc đó một cách cá nhân, có thể hỏi những cái người có thẩm quyền ở trong dự án đó xem là đang thực hiện đến đâu rồi. Our human nature is that we do not like to admit that we're not completing what we were trying to do. Bản tính con người của chúng ta có đặc điểm rất là lạ, đó là chúng ta sẽ không muốn thừa nhận những công việc mà chúng ta đang làm không tốt. So if a supplier or a provider is not performing well and you don't know it, then problems are going to come. Vì vậy nếu mà những cái nhà cung cấp sản phẩm hay những nhà thầu cho bạn mà họ đang không làm việc tốt thì cái xu hướng của họ là họ không nói cho bạn đâu. Và nếu bạn không hỏi thì chắc bạn không biết và vấn đề sẽ xảy ra. So if you're tracking things properly and in front, you're being proactive about tracking and understanding
you can avoid these kinds of problems. Vì vậy nếu mà bạn có cái khả năng đó là kiểm tra và giám sát công việc trước khi vấn đề xảy ra thì bạn có thể phòng tránh và giải quyết vấn đề đó cách nhanh hơn, một cách chủ động. So here's another tip that is very necessary. Do not assume that people are performing like they said they were going to do. Always check. Một điều tôi muốn chia sẻ trong kinh nghiệm của tôi đó là không bao giờ giả định rằng gọi là mọi người sẽ đưa ra kết quả công việc như cái lời mọi người cam kết, mà luôn luôn cần có được sự kiểm tra và giám sát. That I covered the major things I was going to cover, but if we have time, we can talk about work breakdown structure. Yeah. Okay. All right. So what I want to cover, we'll go through a few slides. I want to get to more projects. I don't think I'll talk about that. We mentioned work breakdown structure. Bây giờ tôi muốn chia sẻ một cái khái niệm vô cùng quan trọng, những cái điều đầu tiên mà chúng tôi thực hiện khi chúng tôi thực hiện một dự án. This is just an example of one that would, for building a library management system. Đây là một cái ví dụ về cái việc đó là chúng tôi xây dựng một cái thư viện để lưu giữ thông tin. What you do is divide out and identify all of the activities that are going to have to take place in a project. Một điều đầu tiên các bạn cần phải làm đó là các bạn cần phải xác định tất cả những hoạt động, những công việc cần phải diễn ra để có thể hoàn thành dự án này. These will fall in different categories as you've seen here. Và các bạn cần phải nhóm những cái công việc này vào thành một cái nhóm như là các bạn đang thấy ở đây. The key is to identify every single activity that you can think of. Cái bí quyết thành công của một cái dự án đó là bạn cần phải xác định mỗi một cái đầu công việc dù là nhỏ nhất cần thực hiện, cần hoàn thành để có thể hoàn thành được cả dự án. And once you have it down to this level of detail, khi bạn có thể đưa ra được một bản kế hoạch từng cái đầu công việc chi tiết như thế này, you can start identifying who will have to perform it and how much it's going to cost. Bạn có thể trả lời câu hỏi tiếp theo đó là ai sẽ làm cái đầu công việc này và đầu công việc này sẽ cần bao nhiêu chi phí để thực hiện. And this is where technology comes in because it will track all of those numbers according to the work breakdown structure. Và đây là lúc mà máy tính sẽ vào việc, có nghĩa là khi mà bạn có thể xác định được chi phí của từng cái đầu công việc nhỏ thì máy tính sẽ tổng hợp chúng ta biết rằng dự án này sẽ tốn chi phí là bao nhiêu. And with that work breakdown structure, this is a very simple schedule. Và sau khi bạn có thể chia nhỏ từng công việc ra thì lúc này là bạn cần phải xác định thời gian để thực hiện từng cái đầu công việc đó. Và đây là một cái phương pháp khác, đó là một phương pháp lên kế hoạch thời gian. There are several different systems in technology and computers for tracking schedules, but one is a critical path schedule. Có rất nhiều cái phương tiện ở trên máy tính có thể giúp cho chúng ta có thể lên kế hoạch và dòng thời gian, nhưng có một cái phương pháp rất nổi tiếng và phổ biến ở trên internet, đó là critical path, có nghĩa là những con đường quan trọng. I said this is a simple one. The project schedule for the Apollo would cover several buildings. Ví dụ như là nếu mà đưa ra một cái dòng thời gian cho từng cái khoảnh khắc của cái tàu Apollo đi lên mặt trăng đó thì có thể cái dữ liệu có thể lên cả một cái tòa nhà. So once you've identified how much time it will take for a task and how much it's going to cost, you can put them in this order and tell how long the project will be. Vì khi bạn có thể xác định được từng cái đầu công việc và bạn xác định được chi phí và xác định được là cần bao nhiêu thời gian để hoàn thành từng đầu công việc này thì bạn có thể đặt nó theo một cái thứ tự và sau đó bạn có thể xác định được rằng là dự án này cần bao nhiêu thời gian để hoàn thành. Very simply, this is just to track to see what the longest step is going to be. This step cannot be completed until this step is. Thì khi các bạn nhìn vào đây thì bạn sẽ thấy được rằng đó là tổng hợp của những cái con đường mà có nhiều con đường, những con đường nào con đường dài nhất để đến đích thì đó là con đường của hoàn thành dự án, và có những công việc nó phụ thuộc công việc kia, nghĩa là công việc thứ hai không thể bắt đầu nếu công việc thứ nhất chưa hoàn thành. And these two can be done in parallel with this step. Và có những công việc có thể hoàn thành song song với nhau. So by finding out which things are dependent on one another, you can find out what the shortest amount of time it is for a project to take.
Vì khi các bạn có thể xác định được những công việc nào, phụ thuộc công việc nào thì các bạn có thể xây dựng được cái dòng thời gian hợp lý nhất và có được khoảng thời gian ngắn nhất để hoàn thành dự án. So in talking about a project team, I would employ some experts to help me with that particular step. People that know the system to be able to put together a schedule. Để có thể giúp đỡ các bạn có thể hiểu thêm về vấn đề này thì tôi muốn mời một người bạn của tôi, người có kinh nghiệm rất là rõ về chủ đề này, có thể lên chia sẻ. For the project manager, you don't have to know how to do everything. Tôi muốn chia sẻ xin lỗi, vậy là bác muốn chia sẻ một kinh nghiệm này, có nghĩa là khi bạn là một người quản lý dự án thì bạn không cần phải biết tất cả mọi điều. What is important is that you know who can. Một điều vô cùng quan trọng đó là bạn xác định được đó là ai là người có khả năng thực hiện điều này. If you surround yourself with experts, we all look good. Nếu bạn có khả năng là tìm kiếm những cái người chuyên gia trong lĩnh vực đó và tập hợp mọi người lại thì một dự án thì sẽ tiến triển một cách vô cùng thuận lợi. So, in summary, we conclude that project management is very complex. Tôi muốn chia sẻ trong phần kết luận đó là thực hiện một cái dự án thì đó là một công việc vô cùng phức tạp. But if solid techniques and processes and methods are used, and communication is solid, you can have assurance of success. Nhưng mà nếu bạn có thể tập hợp được đủ những cái nguồn tài nguyên và những cái công nghệ cần thiết và sau đó có thể lên một cách hợp lý thì bạn có thể đảm bảo rằng là dự án của bạn có thể thành công. So in summary, I want to hit on 5 things that are very important. Vì vậy để kết thúc tôi muốn chia sẻ về 5 điều vô cùng quan trọng bạn cần để ý. Agree on the goal before beginning work. Đầu tiên đó là đồng ý về mục tiêu của công việc trước khi bắt đầu công việc. Make sure there are effective channels of communication. Hãy chắc chắn rằng là hai bên đã đồng ý về những cái kênh giao tiếp và sẵn sàng giao tiếp với nhau một cách thẳng thắn. Complete the project planning before starting work. Hãy xây dựng một kế hoạch hoàn chỉnh trước khi thực hiện công việc. Do not allow any changes to the project without changing the schedule and showing how much it's going to cost to the customer. Không bao giờ chấp nhận một cái sự thay đổi nào mà chưa biết chắc rằng thay đổi đó thì ảnh hưởng đến chi phí giá, thời gian và tiến độ của dự án như thế nào. And finally, monitor progress, track everything. Và một điều cuối cùng đó là hãy giám sát và kiểm tra toàn bộ quá trình. So that concludes that, but no, it doesn't cover everything. This is over a general presentation, but I'd be happy to talk about specifics after the course. Tôi biết rằng là tôi vừa mới chia sẻ những điểm cơ bản của quản lý dự án vì không thể đi vào chi tiết được đây trên bài chia sẻ presentation, nhưng tôi rất mong rằng các bạn sẽ đưa tôi vài câu hỏi trong cái phần hỏi và đáp thì chúng tôi sẽ mong có thể đi vào chi tiết nhiều hơn, như vậy được không ạ? Okay. All right. Okay, please give a hand for Mr. Paul.